Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ví dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Lông bông chờ người mai mối, để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ lên ba chút sông xuôi đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quang diễn hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mong mà hai nhà thông gia cười ha ha. Trai nắng vui ghê, tiếng nhạc sắp xinh sắp xinh, đám cưới đôi mình lính đinh. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối, để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan diễn hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mong mà
đất đêm ngày. Qua ngày mai mình cùng xây đắp tương lai. Cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này. Giờ lành đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui. Sẽ kết hoa màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộng ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu. Đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau. Cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui. Đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi. Xuất sắc em ơi, hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Ông tơ bà Nguyệt hôm nay cũng ghé sang thăm. Pháo hoa rộn ràng ly cùng ly mà rần rần. Dàn nhạc sập sình vui cả xóm em ơi. Biết bao nhiêu người mong được hạnh phúc như mình. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui. Đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi. Xuất sắc em ơi, hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu. Đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau. Cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Rồi lại đi xa kỳ lúc ngoài đông
xinh lấy nàng bằng lòng không, mẹ cha sắm thêm nồi chén đuối chỉ chờ nàng dâu, trai tài và gái sắc hạnh phúc sau ông bác đôi. Em không lấy anh đâu, ngại muốn chết mà anh cứ mê đứ đừ, than có lòng thôi em đây cũng có dại, dù cho cầu ra lắc léo gặp ghềnh khó qua mà anh phải hứa yêu em tới già, mình trầu với kiệu hoa đón em tới nhà, tiệc cưới phải lên đình mời hết cả gia phả, anh mà cãi lời em là cho anh ra bả. Giỡn vậy thôi em hiền thục đoan trang, để anh là trọn đời không hề sai ngang, nhất giả phù thề là bách giả ân, là một người vợ hiền dâu thảo dạ vâng, 1 2 3 cùng uống rượu dâu bôi, mạng mình tương sinh khó khăn nào cũng bao trôi, có em làm vợ thì anh chịu sao nổi, anh mà không lấy được em là đời anh mới sao chổi, hiểu không? Nhà bên kia người đón người đưa, nghe nói qua tuần sắp sinh đám cưới tương mừng. Cảm ơn luôn. Rồi mời ông bà nhận cụ của con nó một tay thẳng người lên hẳn ơi.
Dâu ơi, rồi tôi lên cơm sát bên cứng. Ba ngày dài rồi. Chú Hai ơi, chú Hai. Dâu ơi, dâu. Lấy thì nó miếng khăn. Rồi, phần cha mẹ cho con nó lại hay là chế xá? Xá hay xá cơ? Nó chế luôn. Nó chế luôn đâu ạ? Rồi bác Hai. Con cháu nó một tay thôi, có gì mấy giùm con. Bác Hai, dành ngủ bác Hai ơi. Chú gãy luôn làm xíu cơ. Rồi hai bác cười tôi giùm con nha Hai. Quên hết chú ơi. Quên tiền này. Ngủ luôn. Xá hai xá cơ. Rồi cảm ơn luôn. Tập cổ chú không phải. Chú gãy luôn lại xíu. Rồi mời hai ông bà nhận ngủ cháu nó một tay thôi. Rồi cháu ơi, tôi cháu ơi Hai. Uống hết luôn đi. Hết đây ngày vui cháu. Hết luôn. Uống hết luôn. Sáng ngày sáng kìa. Rồi tiếp tục thêm trọng cái mời. Tới sáng xong mình đi tăng hai. Em theo anh làm dâu. Em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu. Vậy em khó đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu. Vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu. Vậy em có đi theo anh làm dâu không? Tình
nghĩa năng biển sâu. Đồng cam cộng khổ lúc nào cũng có nhau. Một túp lều tranh có hai quả tim vàng, một căn nhà nhỏ nhưng yêu thương ngút ngàn. Bao lâu rồi chưa xây đắm một ai, bắt gặp ánh mắt làm tim này ngây dại. Đừng trông chờ nữa vì người tuyệt vời nhất đang đứng ở đây là em chứ là ai. Anh giăng lưới thì em sẽ cắm câu, anh bắt con tôm em sẽ là mồi nhậu. Vợ chồng ta quyết chiến cả biển sâu, đồng lòng tác cạn hết ngày mưa nắng hạn. Có ta có nàng là ta có tất cả, có người ở đây ta vứt cả giang sơn. Đâu còn những ngày lang bạc và hối hả, ta chỉ cần nụ cười ấy chẳng cần cao sang hơn. Hai gia đình ta bây giờ là xuôi ra một nhà, có bà có má có người hàng xóm hay ra vào la. Nên em đừng lo, ngoài đông gió ánh nắng cấm thon, cho bát cơm chiều có nồi canh chua là hết cơm liền. La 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 la. Dầu sang chỉ mong có nhau mai mai về sau. Tiếng trống sắp sinh trong làng mình, đàn trai rước dâu đi dì dinh. Đôi bên gia đình này vui thật vui, cùng nâng chén ta không say cùng về đây. Có ông xuôi với bà xuôi, cùng xe tơ duyên cho lứa đôi. Chúng ta kết nhau rồi yêu thương nồng sâu thì mình lo cưới thôi. Ta hứa bên nhau đến trọn đời, bạc đầu nắng mưa không rời xa. Cành mũi dưa ca hay là dầu sang cũng không đổi dời. Đêm nói anh nghe chuyện ngày mai, nhờ chồng tin nè anh Tâm. Tháng sau là đám cưới mình rồi, anh lo gì chưa? Lo hết rồi. Đợt này rước dâu là 20 xuồng ghe máy nuôi tôm đó nha em. Chưa kể là anh đãi khách toàn là rượu ngoại SO với Hennessy nữa đó. Trời, em không biết đâu nha. Anh làm sao mà đổ nợ là anh gánh nợ á. Chỉ một lần trong đời mà, phải làm lớn chứ em. Thì anh tính sao thì tính, chứ em thấy anh làm gọn gọn thôi, để dành tiền mình lo mừng ăn nữa anh. Có anh trai làng, xin lời trầu cao mỗi mai. Để em tôi thẹn thùng ấn hồng trên đôi má. Chiếc áo nào xanh xanh tươi cười sao lưới tre. Lũ chim trên cành đang chuyền cây liễu lo. Nếp thơm đông đầy mâm quà trà sen ngát hương. Mỗi mai đi đâu nè ô kìa tân lang. Chào hai họ. Đã đến giờ là cân đăng thân hôn để làm lễ là gia tiên. Là cũng những người quá cố. Xin được trân trọng kính mời là hai ông chú trai, hai ông hai gái tiến lên để là nghi thức hành lễ. Rung rang đầy vui mừng trên mâm đầy cao xanh. Bên trái là ông Mai, đàn trai cười vui rước dâu. Ô kìa còn thẹn thùng, xinh xinh là cô dâu. Từng lan ngóng chờ, từng nương lén nhìn rước dâu làng tôi. Này dòng xi men, mẹ tôi rước dâu và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du quê, ngày mai bế con một thằng lon con tô thắm gia đình. Thảo, anh muốn sau này khi cưới nhau về mình có thiệt là nhiều con cho vui nhà vui cửa, em thấy sao nè? Nhiều lá nhiêu? Thì khoảng 7 đứa. Trời, nuôi sao nổi, không được. Vậy 5 đứa nghe. Không chịu. Vậy 3 đứa. Cũng không luôn. Vậy chứ em muốn mấy đứa? Một đứa thôi. Trời, một đứa buồn chết. Vậy khỏi có đứa nào luôn đi. Trời. Bạn đã làm lễ gia tiên xong thì xin kính trình với chủ đạo cho là con dâu chú rể và làm lễ cho em. Gia tiên. Ấn hồng trên đôi má. Chiếc áo nào xanh xanh tươi cười sao lưới tre. Lũ chim trên
bên cạnh đang chuyện cây liễu lo. Nếp thơm đông đầy mâm quà ta sẽ ngát hương. Mỗi mai đi đầu nè ô kìa tân lang đó. Đôi má nào hay hay ngừng lệ hôm đón dâu. Gái trai trong làng chúc mừng quyền ương đó em. Rộn ràng đầy rượu mừng trên mâm đầy cao xanh. Bên trái là ông Mai, đàn trai cười vui rước dâu. Kia kia còn thẹn thùng, xinh xinh là cô dâu. Từng lan ngóng chờ, từng nương lén nhìn rước dâu làng tôi. Anh này dòng xi men, mẹ tôi rước dâu. Còn cặp bông tai, hạnh phúc trọn đời. Ngày nào vui quý giả, ngày mai bế con như em. Hả? Một thằng lon to tô thắm gia đình. Này dòng xi men nha, mẹ tôi rước dâu nè. Rồi bà ơi, có máy con bà ơi. Rồi hai bà cười tươi nha. Hai rồi hai bà nhắm miếng rượu cho cháu nó giùm. Rồi bằng hai bà cho cháu nó lại hay là chế xá. Xá đi ha. Xá đi, xá. Rồi xá hay xá thôi. Rồi hai bà có lời chúc hay là quà gì gì cho cháu không? Mình cho luôn. Cháu hai đứa trong năm. Vậy rồi. Trong năm là thanh đứa cuối năm mồm mặt hai đứa này. Xin nhiều quá, có tiền nuôi đi. Ông bà còn hết chú ba. Cháu có gì mới gì con. Tôi xin cảm ơn mời người đứa này dâu ơi. Tất cả hai đầu và cô bác của chú rể Hoài Thịnh. Hãy thời gian tập trung làm gia đình để cho hai cháu làm lễ. Sáng hai sáng cơ. Mời. Cô dâu ơi, sáng vô ông, cô dâu ơi. Rồi ông ơi, có mấy con rồi, rồi hai. Chúng ta ông vô đây giùm con đi. Xin chào bạn, xin mời chú rể Hoài Thịnh để cho hai cháu làm lễ. Dạ, tay thôi, ngó về máy giùm con. Luôn đậm xuống. Rồi, tôi lên xíu nè. Rồi, tôi giùm con nha. Tiếp tục, cậu ba và mở ba. Giờ đúng không? Đúng rồi, lên thẳng ơi. Sáu rồi, sáu, bó máy sáu rồi. Rồi, hai ông bà nhắm miếng rượu cho con nói giùm. Sá cha mẹ hai, hai sá cưng. Tới giờ bà không đến là bỏ ba luôn đó nha. Tại sao? Rồi chú ba tiếng ba vô con. Ba mấy gì tớ cái gì tớ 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 cái gì máy vậy? Hẳn người lên thử qua hẳn ơi. Rồi tươi nha hai. Sá hai sá cưng. Tại sao? Rồi mời hai thẳng người lên cưng. Rồi tươi giùm em nha hai. Rồi công ơi, có mấy em ơi. Rồi tươi giùm em nha hai. Dạ rồi, sáng một sáng cơ. Ngày nay anh đưa tình em vô trong tình nhà anh. Mẹ anh mong anh có một con người yêu. Mà người con gái như em là khó tìm. Anh muốn cùng em trong bình minh như hành tinh trong trái tim. Nhà anh có con cháu đem qua đưa vào làm quà cưới. Nhìn ba má em ra mắt tái gia đình anh. Tính qua nhà em lấy số mà bố em thì không mưa anh. Hai tay anh hình xăm chỗ mà chiếc này dùng tờ phong xanh. Em ơi, em có muốn cùng anh vào phố trên con cúp 50cc. Cùng chơi hết gian hết số em mong đằng sau anh đây mê ê. Lắc lư theo nhịp beat đi. Giống như lần trước là ông bà quá và qua chiên hai họ. Bây giờ là hôm nay họ nhà gái á, có cho đi vô nhau là một cây cây mẻ nhà 18.
Còn anh hai thì cho đi cũng dễ. Mẹ cho đi cũng dễ, một sợi dây tiền vàng 18, 4 chỉ. Tài ba của anh Nguyên, cho anh Nguyên là một chỉ vàng 24. Anh ba quay người xéo qua cháu nè. Quay người đó à. Rồi tươi giùm em nha hai. Dạ sao? Anh tư của cô dâu, cậu cổ tư của cô dâu cho một chiếc nhẫn vàng 24 một chỉ. Để đối chiếc nhẫn vàng 18 là 6 anh. Anh tư quay người xéo qua cháu rể đó. Dạ. Đeo xong buông tay nhìn thẳng về máy em đi chị. Cô dâu quay qua cầm bông giùm em. Cô dâu chuẩn bị sát vô mặt cho rồi. Rồi, đưa giùm em nha hai. Cho ba chỉ vàng thành phố. Tiếp tục tiếp theo với anh. Dạ. Cũng như thế còn bà con gái. Anh hai của cháu của anh Nguyên. Còn cháu của anh Nguyên là ba chỉ vàng thành phố. Ba chỉ vàng thành phố. Một chiếc xe quay thành. Rồi, giùm máy này cơ rồi. À. Chết anh, sao nở lắm tim anh đứt phân. Em khiến anh cờ bằng đôi mắt lá vàng nhìn em cũng phải xanh. Em sẽ đã có ai chưa già bên này nên nắng hay mưa già ngân nga câu hát say sưa già ai không yêu em thì ngu. Nắm đôi tay anh này cho nỗi nhớ vơi đầy. Em thì có hơi lầy nhưng không đáng la rầy. Tim anh đập nhanh theo từng giây. Biết nơi làm sao ở gần đây. Thương và thương yêu chỉ yêu người thôi. Không còn sâu 5 phút sau ngồi sẽ mờ thôi. Ngồi ngay ngắn anh đưa tình em vô trong từ nhà anh mẹ anh. Muốn anh phải có một con người yêu mà người con gái như em rất khó tìm. Anh muốn cùng em đón bình minh như hành tinh trong trái tim. Nhà anh có con cháu đem qua đưa dâu làm quà cưới. Nhìn ba má em ra bắt tay của chúng ta sẽ phải đồng cảm với đó. Chính đó là khát vọng của tình yêu. Ngay sau đây chúng tôi sẽ được trân trọng mời quý vị tất cả chúng ta hãy chứng kiến hình ảnh đôi quê hương đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong ngày hôm nay. Xin mời chú rể Hoài Hận và cô dâu Ánh Nguyên lên sân khấu. Xin mời. Hết rồi áo kiếm áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Quý vị đang chứng kiến hình ảnh đôi quê hương đang tay trong tay, vai kề vai, hai trái tim hòa cùng một nhịp, hai gương mặt rạng ngời đang chịu bước nhau đi đến con đường của tình yêu. Xin quý vị cho chàng vỗ tay quý vị ơi. Và cũng xin chân thành cảm ơn những chàng vỗ tay của quý vị đã đưa Lương Tâm Lan và tân gia nhân của chúng ta lên đến đầy qua hạnh phúc. Phâu lửa khói đâu rồi? Trời ơi, chú con cái là trách nhiệm và bổn phận của các đấng sanh thành và dưỡng dục. Sau đây chúng tôi xin được bà phép trân trọng giới thiệu và kính mời thành phần chủ hôn hai họ về phía họ nhà đây. Trân trọng kính mời ông Phạm Văn Út và bà Trần Thị Nhân là song thân của chú rể Quầy Hận vinh dự là chủ hôn nhỏ nhà trai. Xin tất cả quý vị chúng ta trong một tràng
mời chú hôn họ nhà gái ông Dương Gia Nguyện và bà Nguyễn Thị Hiền là song thân của cô dâu Ánh Nguyên, vinh dự là chú hôn họ nhà gái. Một lần nữa xin tất cả quý vị hãy cho một tràng vỗ tay thật lòng về quý vị. Xin cảm ơn. Chú hai sự hiện diện trên sân lễ của chúng ta bây giờ nhận thấy nhà gái hân hoan mừng rễ bí, nhà trai hớn hở đón dâu hiền. Hai bên cha mẹ xâm vầy, anh đi làm rể, em về làm dâu. Chẳng dám hứa qua nhiều chuyện ngày mai, hay vu vơ về chặng đường dài. Hôm nay anh bên em ta sẽ luôn như hôm nay, và anh chỉ cần có thế. Nếu đến lúc hai ta giận hờn nhau, hãy yêu thương không như những phút đầu. Em hãy cứ tin rằng vậy, nhớ mai là anh sẽ không nghi ngờ tình ta chớm tan. Anh sẽ không bao giờ để em rơi nước mắt. Anh sẽ không bao giờ để em buồn dù chỉ là vài giây. Anh sẽ lặng im như khi em hay cáu gắt. Anh sẽ yêu em hơn bản thân anh hứa chắc. Anh sẽ mãi mãi là la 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Just marry me. La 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 la. Sáng thức cùng giờ đi làm chung một bữa. Anh dành lời dụ để ta mời chú hôn họ cho gái. Hai ơi. Xin mời tất cả quý vị cùng cụm đi để chúc mừng cho hai họ, chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu. Một, hai. Quý vị đang chứng kiến hình ảnh đông vui của chúng ta đang hợp cảnh giao bôn. Chắc là đến giờ phút này chúng tôi xin được trân trọng kính mời chú hôn hai họ từ chúng ta trở về bàn tiệc để an toàn. Trước để quay hình thì cô dâu Ánh Nguyên đáp lại trong giây lát. Từ chỗ chơi mình nếu như không từ chỗ thì bây giờ hai bạn lưu ý sau khi nghe tín hiệu của MC ba tiếng điểm hai bạn bây giờ thực hiện nha. Phải cười về ông Hạnh nha. Một, hai, hai chín chín chơi ha. Phải con người đẹp và dễ nha bộ. Ba, một đây, không chỗ đây quý ơi. Xin cảm ơn quá tuyệt vời. Thôi giờ sau đời nói nghe nè. Hai bạn nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nha. Hết năm nay mà không thấy tôi mách ba bà mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai. Mong một mai anh tôi mang theo điệu hò đưa ra. Mà đến ta về chung nhà em sẽ lo trong giàu. Nấu những bát cơm chiều chờ anh thấy thôi.
cho mâm bàn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn. Theo anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm cho cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ, bông chiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby đi thổ. Đã hết sách cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.